Bữa coi cho thêm. Bà có coi chưa? Lên mà kiếm miền Tây TV á. Vô gặp máy là biết chứ gì. Dạ. Ông kia đi sới dưới kia rồi phải không? Ông kia lên sới số 14. Bữa nay con nhớ con gặp biết cánh dưới cánh trên chiếc xanh đó đó. Dạ. Nè bà né lên kìa bụng. Dạ. Sao? Quay hoài hả? Dạ. Quay dấp vòng hoài vậy đó. Bữa thì ổng sẽ khô. Dạ phải số nước hả? Dạ. Đắp bờ nữa. Rồi có qua mấy chiếc rùa nữa, rùa cá lúa á. Đồng này đồng Phú Thạnh nha các bạn, Phú Thạnh, Phú Tân, An Giang. Mình đang đứng ngay số 15 luôn. Bên đây là Phú Thạnh nè. Đây qua khỏi cái mương này nè, qua đây là Phú Lâm. Đứng ngay ganh luôn á. Trời ơi, dịch nó tràn vô nữa rồi kìa. Chiếc 6040 này là một cặp với chiếc New Holland TT55 á. Hồi mùa rồi mình có quay sới khô á. Quay bên đồng Phú Thành. Sáu 6040 này mã lực nó là mã lực máy á, là 63. Còn BTO thì có 57 à. 57 hay 53 gì đó mình cũng không nhớ rõ nữa.
Đất này cũng có lầy, mà lầy ít chứ không nhiều. Đây cái này leo lên cây ngồi quay luôn rồi. Chết ông khuất rồi. Chết lên đây quay ngon rồi khuất rồi. Chạy đất này sớ cũng hơi cực rồi. Đất mềm quá. Chỗ đó là chỗ lầy đó. Lầy mấy dấu ấy nhiều. Mấy dấu xe. Thôi này xuống mới được chứ trên này quay là nhìn không có được gì nhiều à. Nãy mình tưởng đâu ấy lên đây quá khuất rồi. Thật may. Cái khúc bên đó nó lầy dấu xe quá nhiều, đầu trên đầu dưới luôn. Bên này nữa này chứ không phải bên đó. Chỗ đối xớ hơi bị phê vậy đó.
6040 này bây giờ nó giống như là gặp thời đó. Miền Tây nhiều dữ lắm. Ví dụ như một đồng có 10 chiếc máy cày đi là 6040 này hết 7 chiếc rồi. Việt Nam là nhiều mà Thái thì ít gặp. Cái kiểu đất mà đất dẻo ướt chứ nó không có, mà nó mềm, không có mềm nhiều, ướt nhiều mà dẻo nhiều. Với lại một phần là ông gỡ cái la mũi rồi nó mắc dằn đầu rồi. Cũng hơi cực bườn cho cái cầu trước quẹt không, chứ bườn không có nhiều. Hai đầu, cái đầu trên đầu dưới, mấy đầu dấu lầy bên xe không. Thằng 7040 thì nó bự hơn cặp vỏ trước cặp vỏ sau luôn, nhìn hầm hố hơn 6040 này. 7040 nó là đời sau của thằng 6040 này á. Nhưng mà thằng 7040 nó không có xu này, có xu